Chào mừng tất cả quý vị đã quay lại với kênh B Audio Sài Gòn. Hôm nay sẽ có một rất là bất ngờ cho quý vị, đó là Bi bán cặp loa này với cái giá xả rất là nhiều nha quý vị. Đợt trước Bi bán đâu tới 15 triệu rưỡi, nhưng mà đợt này giá rất là ok luôn. Và xin thưa quý vị, đây là cặp loa đến từ hãng Infinity, được sản xuất tại Mỹ, dòng này là dòng Mỹ nồi nha quý vị. Model của nó là Cap 3 7.2 Series 2 nha quý vị. Loa nói chung là nó thiết kế là xung quanh là toàn là gỗ lạng, gỗ sồi không nha. Gỗ này là gỗ lạng nha quý vị. Nó có 3 loa, một loa bass 25, một loa mid polyderm và một loa treble amid nha quý vị. Nói chung là mid polyderm và treble amid này là độc quyền của hãng Infinity. Và dòng cấp 3 7.2 series 2 này nó cũng chơi được âm ly BY luôn nha quý vị. Chơi được âm ly BY luôn. Nói chung là quý vị nếu như ghép âm ly với cảm nhận của Bi thì Bi sẽ rất là thích ghép với âm ly đề non nha quý vị. Nếu như chúng ta ghép âm ly đề non thì nó sẽ, nói chung là nó sẽ đánh bật được cái tiếng trap. Thế mạnh của cái dòng Infinity này là cái trap amid quý vị. Nó sẽ làm cho chúng ta cảm nhận rất rõ cái tiếng trap tiếng tách. Nói chung là của cái dòng này chúng ta phải độc quyền, độc quyền của cái hãng Infinity trap amid quý vị ạ. Và tất nhiên rồi, dòng này thì quý vị chỉ để nghe nhạc thôi nha quý vị. Quý vị không nên ca, không nên ca, dù có ca ít cũng không nên nha quý vị. Gỗ lạc nha quý vị, gỗ lạc. Và lưới của nó đây, lưới của nó là lưới nhựa nè, lưới nhựa nè quý vị, lưới nhựa cứng nha. Đây bên này nhựa, nói chung nhựa rất là to, nhưng mà nó cũng có hơi có bể chỗ này một tí nè quý vị. Đây nè, bể một tí, nói chung là không có rớt ra, để có gì bị dán lại nha, nó có bể đó quý vị ạ. Rồi, nhưng mà cái sườn ngoài này thì nó vẫn còn cứng rất là chắc, tại vì nhựa của nó rất là chắc và kỹ. Nhưng mà miễn sao nó có một nứt đây. Rồi lưới đây, tem đây, tem này quý vị, tem lưới là nguyên bản của hết của nó nha. Và dòng này nó có trở kháng là 6 ohm, công suất 250W trên một thùng nha quý vị. Bây giờ Bi sẽ đo cái kích thước. Kích thước của dòng này Bi đo là nó có chiều cao là 1m08 nha quý vị, chiều ngang 37 và chiều sâu 25. Và ở phía sau nó cũng có thêm hai cái nấm căn chỉnh mít và rét nữa nha. Và số series của nó là nó cấp 3 số 017514 và 017517 nha. Cách cao 3 số nha quý vị. Bình thường thì lúc trước Bi bán cặp này 15 triệu, nhưng bây giờ bán rẻ hơn tới 3 triệu nha quý vị. Chị bán 12 triệu thôi. Chị bán lỗ thông hơi nằm phía sau nha quý vị. Nói chung là thùng loa còn rất là ok nha. Lưới thì hồi nãy Bi có quay quý vị xem rồi, 12 triệu thôi nha. Và sau đây Bi sẽ tiếp nhạc và quý vị nhớ alo cho mình. Nhớ alo cho mình với mức giá 12 triệu đồng, bán rẻ hơn 3 triệu. Quý vị cứ xem cái video rồi đến quý vị biết. Rồi bây giờ Bi sẽ tiếp nhạc và xin mời tất cả quý vị cùng thưởng thức. Và quý vị cũng đừng quên mình vẫn bán USB chép nhạc sẵn, USB của Kington với dung lượng 128GB thì Bi bán 800.000. Nhạc lót lấy chất lượng cao nha quý vị. Dây AV của Akufay Bi bán 1.1 triệu nha. Rồi xin mời tất cả quý vị cùng nghe nhạc. Và quý vị thắc mắc nào cứ alo cho Bi qua số điện thoại 0907 386 304. Thank you.
vắng mênh mông khơi lòng bao nỗi nhớ. Trời làm cho ướt áo em thơ, mưa rơi từ bao giờ. Tình yêu đó phôi pha vào sương gió, những đêm mơ tính nhỏ cười nhớ thua hồng trời. Tâm tình thường hay ngỏ trường tan về chung phố, những lúc trời chiều đổ rơi qua phố buồn chạnh lòng bao nhớ thương. Chuyện tình yêu vẫn ngày xưa đường mưa ướt ê chề, cùng đưa đón nhau về ấm đôi lần tình trẻ. Một người xa cuộc đời, một người đêm tây gối, chia ly có gì vui. Trời mưa nghe xa vô tim, dù anh vào kỷ niệm thao thức chọn ca một đêm. Chờ em đêm vắng với cô đơn, ngõ nhưng vẫn nhớ nhau thương, biết em giờ có buồn. Và từ đó những đêm trời mưa gió, thấu trăng nơi tính nhỏ, nỗi nắng cả năm đời, mỗi tình thời xa ấy. Giờ đây đường vai lối mưa gió về buồn nào. Rơi qua phố buồn chạnh lòng bao nhớ thương, chuyện tình yêu vẫn vương. Ngày xưa đường mưa ướt ê chề, cùng đưa đón nhau về ấm đôi nhân tình trẻ. Một người xa ngang cuộc đời, một người đêm tây gối, chia ly có gì vui. Trời mưa nghe xa vô tim, dù anh vào kỷ niệm thao thức chọn cả một đêm. Chờ em đêm vắng với cô đơn, ngõ hồn mưa ngập lâu. Nhưng vẫn nhớ em thôi, biết em giờ có buồn. Và từ đó những đêm trời mưa gió, thấu chân người tính nhỏ, nỗi nắng cả một đời, mỗi tình thời xa ấy. Giờ đây đường hai lối mưa gió về buồn nào. Và từ đó những đêm trời mưa gió, thấu trăng người tính nhỏ, nỗi nắng cả ngàn đời, mỗi tình thời xa ấy. Giờ đây đường thay lối mưa gió về buồn nào. Thank you.
phường vĩ bên đường che nắng ban trưa. Này con đường dẫn vào sân ga tắm chân mơ, mai trường khi ấu thơ. Và này căn nhà vắng nằm cạnh nhau nghe đêm trai còn đi giữ quê hương cho chúng mình. Nhiều đêm chờ sáng nghe lòng thao thức canh thâu, đường ga nhỏ bé nằm đợi mong đã bao lâu. Tìm còi đèn lướt mau đón tàu đi về mãi mà bạn thân tôi nơi đâu. Về mặt